người đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Thới Trần, hiện tại mình đang là kỹ sư nghiên cứu và phát triển phần mềm tại Viện Nghiên cứu Hàng không Bỉ. Trong video ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn một cái chủ đề mà mình nghĩ là trong thời gian gần đây thì có rất là nhiều các bạn trẻ rồi rất là nhiều người nhắc đến nó, đó chính là việc đầu tư vào bản thân. Từ năm 2020 thì cùng với sự xuất hiện của đại dịch Covid-19 thì có rất là nhiều những cái điều thay đổi trong cuộc sống mà chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy. Chẳng hạn như chúng ta có sự chuyển đổi từ kinh doanh truyền thống sang kinh doanh số, kinh doanh online. Chúng ta có rất là nhiều những cái ngành nghề mới xuất hiện để đáp ứng những cái nhu cầu của cái kinh doanh số hay kinh doanh online này, chẳng hạn như là logo designer, web designer, rất là nhiều những cái ngành nghề xuất hiện này. Cộng thêm nữa đó là trong cái khoảng thời gian gần đây có rất là nhiều các bạn trẻ cũng bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến cái thị trường chứng khoán, thị trường crypto, chính là chỉ cái thị trường về tiền số. Cái đặc điểm của những cái thị trường này đó chính là cái độ biến động của nó rất là cao. Thì điều này nó yêu cầu những cái nhà đầu tư, những cái người kinh doanh phải luôn luôn hoàn thiện bản thân, luôn luôn làm mới bản thân để sao cho có thể có được những cái phản xạ thích nghi nhanh nhất, chính xác nhất đối với cái sự thay đổi của thị trường. Thì làm sao để chúng ta có thể đầu tư vào bản thân, và liệu cái dạng đầu tư này thì nó có giống với bản chất của đầu tư chứng khoán hay là đầu tư crypto, đó là việc sau này nếu ok thì chúng ta có lãi, mà nếu không ok thì chúng ta phải có lỗ, hay mà chúng ta phải chịu lỗ hay không. Thì cái đầu tiên mà mình khẳng định đó là việc khi mà các bạn đầu tư vào bản thân của các bạn thì các bạn sẽ không bao giờ có lỗ gì cả, mà các bạn chỉ có được thôi thì chính những cái mà các bạn nạp vào cho bản thân mình về mặt kỹ năng, về mặt kiến thức, về mặt hình thức, tất cả mọi thứ thì nó sẽ trong một cái thời điểm nào đó trong tương lai thì nó sẽ giúp các bạn, không vào một trường hợp này thì nó sẽ giúp các bạn vào một trường hợp khác, hoặc là chính là nó giúp các bạn thay đổi, các bạn làm mới những cái suy nghĩ của mình, có những cái nhìn khác, có thay đổi những cái nhìn, có những cái cách nhìn tích cực hơn chẳng hạn. Vậy thì làm sao để chúng ta có thể đầu tư vào bản thân, có thể hoàn thiện bản thân hơn mỗi ngày để đáp ứng với cái nhu cầu của xã hội? Thì như mình thì mình có thể chia ra nó ra làm hai danh mục chính, đó là đầu tư phần cứng và đầu tư phần mềm. Phần cứng thì nó khá là đơn giản, thế nên là mình sẽ để nó để mình nói sau. Và cái phần đầu tiên mà mình sẽ nói đó là cái danh mục đầu tư về phần mềm, thì đây là một phần rất là quan trọng. Trong cái danh mục đầu tư về phần mềm này thì chúng ta sẽ có một số các cái cách khác nhau để chúng ta có thể đầu tư vào bản thân mình. Chẳng hạn như cái đầu tiên đó là chúng ta phát triển những cái kỹ năng của bản thân. Thì làm sao để chúng ta có thể phát triển những cái kỹ năng của bản thân? Chính là cái việc mà các bạn có thể học những cái kỹ năng mới. Dĩ nhiên là những cái kỹ năng mà các bạn đã có thì các bạn phải luôn luôn phát triển nó, nhưng mà chúng ta cũng có thể học những cái kỹ năng mới. Thì chẳng hạn như mình thì mình học một số các cái khóa học ở trên Skillshare. Thì đây là một cái platform mà họ đưa ra những cái khóa học. Mỗi cái khóa học thì nó rất là tập trung vào một cái kỹ năng thôi. Chẳng hạn như mình thì mình đã học cái khóa học về Photoshop, học các cái khóa học về logo designer, học khóa học về time management là quản lý thời gian này, rồi quản lý kinh tế, rồi khóa học về làm YouTube. Thì mình thấy là những cái khóa học này thì nó rất là tập trung, và cái khoảng thời gian của nó rất là tốt. Chẳng hạn như từ 1 đến 3 tiếng một khóa học thì nó rất là phù hợp với những cái người đi làm hoặc là những cái người đi học đó. Thì những cái kỹ năng này thì mình nghĩ là nó rất là cần thiết cho cuộc sống của mình. Chẳng hạn như nó không trực tiếp tạo ra tiền cho mình, thế nhưng mà nó sẽ giúp cho mình có cái sự quản lý về tài chính, quản lý về thời gian. Đấy, những cái đó nó sẽ giúp cho mình rất là nhiều sau này. Tiếp theo đó là việc các bạn nên tạo ra cho mình cái thói quen đọc sách theo một cái tần suất cố định. Thì mình nghĩ là các bạn không cần phải dành quá nhiều thời gian để đọc sách mỗi tuần. Chẳng hạn như mỗi tuần là phải đọc sách 6 đến 8 tiếng hay gì đấy. Không, ý mình nói là các bạn nên tạo thói quen để mình đọc sách có tần suất, giữ được cái tần suất đấy ổn định, đúng không ạ? Mỗi tuần thì các bạn
có thể dành ít thời gian để đọc sách thôi, chẳng hạn như 1 hay 2 tiếng để đọc sách. Tuy nhiên là các bạn sẽ giữ được cái tần suất đấy, chẳng hạn như tuần này đọc 2 tiếng thì tuần sau các bạn cũng đọc 2 tiếng, chứ đừng đọc sách theo kiểu đó là tuần này mình đọc 8 tiếng nhưng mà khoảng độ 5 tuần sau mình không bao giờ đọc sách nữa. Các bạn cũng nên cố gắng đa dạng hóa những cái thể loại sách mà các bạn đọc. Chẳng hạn như mình thì mình rất là thích những cái tiểu thuyết lãng mạn, hay là có bạn thì rất là thích những cái chuyện ma chẳng hạn. Tuy nhiên thì mình cũng luôn luôn là cố gắng để đọc những cái thể loại khác, chẳng hạn như các cái thể loại về cuộc sống, các cái thể loại về chính trị đó. Tiếp theo đó là việc các bạn có thể học thêm một cái ngôn ngữ mới. Như kinh nghiệm của bản thân mình, và mình cũng biết rất là nhiều các cái thầy cô và bạn bè của mình cũng thế, thì họ luôn luôn cố gắng là ngoài tiếng Anh thì họ sẽ học một cái tiếng khác. Thì theo như mình hỏi mọi người ấy, thì mọi người nói rằng là khi mà mình học một cái thứ tiếng khác đấy ấy, thì nó sẽ tạo ra cho mình một cái thói quen rất là tốt, đó là cái việc giữ được cái thói quen học những cái thứ mới, và nó cũng tạo ra cho mình, nó cũng thay đổi cái mindset của mình rất là nhiều. Thế nên là chẳng hạn như mình thì mình học thêm tiếng Hindi, là tiếng Ấn Độ đó. Cái tiếp theo mà chúng ta có thể làm ở đây đó chính là việc mà các bạn nên cố gắng để đi đây đi đó nhiều hơn, có nghĩa là đi du lịch, đi tìm hiểu những cái địa điểm khác ngoài cái nơi mà các bạn sống. Thì ở đây thì đi du lịch thì không cần thiết là các bạn phải đi du lịch theo cái style là luxury, là rất là tốn kém. Thì cái việc các bạn đi đâu đấy thì các bạn có thể bằng một cách nào đấy các bạn có thể sắp xếp theo cái điều kiện kinh tế của bản thân. Thế nhưng mà mình nghĩ rằng là cái việc mà các bạn được đi đây đi đó, các bạn được biết đến, các bạn được trải nghiệm những cái nền văn hóa khác nhau, những cái phong tục tập quán khác nhau, và chính những và những cái điều kiện kinh tế của các cái vùng miền khác nhau, nó sẽ tạo ra cho các bạn một cái sự nhanh nhạy, này, một cái sự hiểu biết sâu về lịch sử văn hóa địa lý nữa. Thế nên là mình nghĩ là cái việc đi du lịch cũng khá là quan trọng. Về phần cứng thì mình nghĩ tiếp theo là chúng ta sẽ nói về phần cứng. Phần cứng thì cũng khá là đơn giản. Đầu tiên là các bạn phải luôn luôn giữ cho mình một cái sức khỏe tốt thông qua việc là các bạn ăn uống điều độ này, các bạn tập thể dục thường xuyên. Tiếp theo đó là cái hình thức của các bạn khi mà các bạn đi ra ngoài, thì cũng không cần phải là các bạn làm tóc đẹp hay là đeo những cái trang sức đắt tiền hay là quần áo đắt tiền gì cả. Cái quan trọng ở đây là việc các bạn tạo ra được cái ấn tượng tốt đối với cái người đối diện của mình thông qua việc là các bạn ăn mặc sạch sẽ gọn gàng. Như vậy là được. Nếu mà các bạn có điều kiện thì các bạn có thể ăn mặc các cái quần áo đắt hơn, rồi là những cái trang sức đắt hơn, nhưng mà cái điều đấy thì nó cũng không cần thiết. Thì trên đây là những cái cách đơn giản nhất và cơ bản nhất mà mình nghĩ là chúng ta ai cũng có thể làm được, ai cũng có thể thực hiện được. Mình mong rằng trong năm 2022 này các bạn sẽ có những cái cách đầu tư đúng đắn vào bản thân mình, và có thể sử dụng được những cái kỹ năng mà các bạn đã học được để áp dụng vào thực tế, và có được những cái thành công nhất định trong cuộc sống. Video đến đây thì cũng kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video này của mình, và đừng quên nhấn like, subscribe và comment để cho mình có cái động lực để mình làm những cái video tiếp theo. Và xin chào và hẹn gặp lại.